Good evening, everyone. Let's get started. Chúng ta hãy bắt đầu. Chào quý vị. Apparently, we're having some technical difficulties. Thank God to kỹ thuật. I hope we iron it out because we shouldn't have to struggle every night. Hy vọng là sẽ giải quyết những vấn đề này. Cái buổi tối như đều có vấn đề.完了，他们知道啊，他们是真实的修行。每一天都是向前这么精进，等他们知道俺们真是用功修行的，他们已经落后了，俺们走在他们一般的人前边了。所谓他做不到的，俺们能做到了。
Why is that? Explain that to me. We stopped last night, we just picked up where we left off last night. What's so difficult about that? Clearly I don't understand the technical difficulties, but explain that to me. We stopped last night, we picked it up again tonight. Sorry, What's the Master. problem? It's my fault. She put a note there and I accidentally deleted. If you're not even aware that you make so many people wait for you, you'll be should be a lot more careful. You don't waste people's time. Everyone's looking forward to the talk right now. How can you cultivate you like that? So last night, Master YongHua talked about the inconceivable state that people who meditate will reach, will experience. Tối hôm qua, Ngài Tân Hóa nói là có một cái cảnh giới gọi là bất khả tư nghị mà cái người thiền sẽ cảm nhận ra được. So tonight he's continuing explaining that as from the slides here. We don't need the audio. We simply read the English here, and that's fine too. So read the English. Let's not worry about audio. 最不可思议的境界是入人饮水，冷暖自知。你喝的是热水，你自己也知道。 This inconceivable state is akin to drinking water, where only oneself would know if it is hot or cold. You drink hot water, only yourself would know. Cảnh giới bất khả tư nghị này giống như uống nước, chỉ có người uống mới biết nước nóng hay lạnh. Quý vị uống nước nóng thì chỉ có quý vị tự biết nó nóng. 你喝的是凉水，你自己知道。旁人呢，不能帮你的忙，也不能知道你所得的好处。 If you could drink cold water, only yourself would know. Others cannot help you, nor would they know the benefits you've gained. Nếu quý vị uống nước lạnh, chỉ có quý vị biết thôi. Người khác không thể giúp, cũng không thể biết được những lợi ích mà quý vị có được. 所以呢，这一次稀有的这个禅期就帮助这些个稀有的人啊，在出家人来讲，必须要受过这种的锻炼。 So, this rare chanti is to help those rare people. For left home people, they must undergo such training.
Cho nên thiền thất hiếm có này là để giúp những người hiếm có. Những người xuất gia họ phải trải qua sự huấn luyện như vậy. 有打禅期的时候，必须要参加，因为这个机会是难得的，甚至于不吃饭可以，不参加这个禅期不可以。 You must participate when there is a chanti, because this opportunity is rare. Not eating is okay, but not participating in chanti is not okay. Quý vị cần phải tham dự khi có thiền thất vì cơ hội này rất hiếm có. Không ăn thì được, nhưng không tham dự thiền thất thì không được. 不穿衣服，天气冻可以，但是不参加这个修行参禅这个法是不可以，因为 Not wearing clothes when it's cold is okay, but not participating in the practice of investigating Chan Dharma door is not okay. Không mặc quần áo khi trời lạnh thì được, nhưng không tham dự vào pháp môn thâm thiền này thì không được. 对，十方诸佛都是从这条路上所成就的。如果你要不在这一条路里锻炼出来，始终你是不成功的。 Because all Buddhas from all 10 directions attained achievement on this path. If you do not train on this path, you would never succeed. Bởi vì 10 phương chư Phật đã thành tựu nhờ con đường này. Nếu quý vị không huấn luyện theo con đường này, quý vị sẽ không bao giờ thành công. 所以有人说怕苦，不参加打禅期，这是一个最大的错误。 Therefore, some people say they are afraid of suffering and do not participate in the chanti. This is their biggest mistake. Do đó, một số người nói rằng họ sợ khổ và không tham gia thiền thất. Đây là sai lầm rất lớn của họ. 俺们在过去生生世世恐怕呀都没有遇到这种好的机会，所以到现在还是在这个六道轮回里转来转去。 We probably didn't meet this great opportunity in our past lives. That's why we are still transmigration in the 6 realms, back and forth. E rằng trong quá khứ không gặp được cơ hội lớn lao này, cho nên hiện tại chúng ta vẫn còn luẩn quẩn trong lục đạo luân hồi. So what the Master is talking about is this a couple of things. This inconceivable state that you can experience during a chanchi comes through tuan lien, through cultivation. Ngài Tiên Hóa Ngài nói là cái cảnh giới bất khả tư nghị quý vị có thể đạt được khi mà tu luyện cái thiền thất này là qua cái cảnh giới của what's tuan lien in Vietnamese. It requires practice, requires a certain methodology for tuan lien. Tuan lien is there's certain knowledge on how to do it. It's not a arbitrary thing at all. Think of it like when you make a sword. You have to go through phases of making it so that becomes a sword. First you have to get the raw materials, and then you have to heat it up, and then you have to shape it,
and then you have to keep on heating and shaping, and strengthening it, and finally strengthening the steel itself. Okay, and then it's still more phases like polishing the sword and so forth. So you see, the process of the Chan Qi is similar. These Chinese great sages have come up with a way of training called Chan Qi for this Dharma ending age that really works very well for us. So that's a concept between Duan Lian. I don't understand the Chinese, but look at the Chinese characters, I feel that there is something there. The face is Duan, there are sections, okay? And Lian is has to do with the fact that you have to work the materials, okay? So that you expose to heat, you expose to cold, you expose to heat, you expose to cold, you beat it up, and you shape it. So that's the Lian part, I think. Okay. Thành ra cái thiền thất này là một cái pháp ở bên Đại Thừa mà do những cái tổ sư người Tàu tới chế ra. This is a Chinese thing that I know of. I don't know what they did in India. All I know is what I saw, I witnessed, I learned from a Chinese, and this is what the Chinese patriarchs did in China. And so my master brought it to this country. Thành thầy không biết là bên Ấn Độ tôi tu thiền từ đó ra sao. Thì thầy để ý là quan sát là những cái pháp mà thiền tông này á, cái thiền thất này rất là đặc biệt của người Tàu, tổ sư người Tàu. Ta rèn luyện bên kia, xong Ngài Tiến Hóa, Ngài đem cái pháp của xứ Mỹ này. Okay. Một pháp rất là đặc biệt là nó có một cái phương pháp để mà rèn luyện. Giống như quý vị muốn làm cái kiếm vậy, là quý vị phải kiếm cái chất sắt, rồi xong rồi quý vị phải nung nó lên, xong rồi đánh đập nó, xong rồi nung nó tiếp, rồi cho đánh đập cho tới khi mà nó ra cái thành hình một cái kiếm, xong quý vị phải dùng cái phương pháp để mà làm cái kiếm nó cứng lên, rồi xong rồi quý vị phải polish nữa, phải làm cho nó bóng, cắt mới được. Tại cái kiếm mà nó không có bóng, cái việc cắt nó không có tốt bằng. Okay. Tại cái friction mà cái kiếm mà nó không có bóng, nó bóng không có smooth thì cái vị sẽ cắt nó không có được. Thành ra một cái kỹ thuật nó rèn luyện như vậy. Thì cái kỹ thuật mà rèn luyện có người để đắc được cái cảnh giới bất khả tư nghị này nó còn khó hơn nhiều. Let me remind you, what I described to you, you can easily find that in the videos online about how the Japanese make the samurai swords. It's extremely complicated, and they keep it very, very secret. A secretive process they make in order to make one of the best swords in the whole world. Thành những cái kỹ thuật này làm kiếm mà thầy nói là cái việc thầy tìm lên mạng tìm những cái video nói về cách kỹ thuật làm kiếm người Nhật đó, kiếm samurai người Nhật đó, thì quý vị thấy cái kỹ thuật họ nó cực kỳ là cao minh và rất là đặc biệt, cái bí mật của họ trong cái nghề của họ. Và cái kỹ thuật này nó còn tương đối về cái cách rèn luyện của con người để đạt được cái cảnh giới bất khả tư nghị, nó còn dễ, nó quá giản dị hơn nhiều. So this process of working to the secret of making a samurai sword, only a few great masters know about it anymore in the world. That process is fairly primitive compared to the patriarchs' knowledge and how to train us to become a Buddha. By far. Cái tri kiến, kỹ thuật để mà rèn người kiến của người Nhật đó, nó còn không thể nào so sánh được là cái phương pháp để mà những cái tổ sư dùng để rèn luyện chúng ta để chúng ta đắc được cái giác ngộ. Okay, it's no comparison at all. Okay, and so that's the first concept, and so it requires us to go through a lot of tests. Thành ra cái phương pháp này nó có khiến quý vị có những cái thử thách dễ sợ, and a lot of hardship. Nó khó khăn dễ sợ lắm. It's not supposed to be easy. Không phải dễ dàng đâu.
It's by design. Okay, you have to work for it. You have to suffer for it. Quý vị muốn tới đó, quý vị phải làm việc cực khổ và quý vị phải chịu cực chịu khổ. You have to be willing to suffer. There's no two ways about it. Quý vị phải chịu khổ. For example, our temple is very cold. Cái chùa người ta lạnh dễ sợ lắm. Okay? And I apologize. Even old people come here, we still put them endure, make them endure the cold. Những người lớn tuổi tới đây chúng tôi cũng bắt người ta vẫn chịu đựng cái lạnh như thường. And many of them became sick and catch a cold and the flu and nasty coughs. Rất nhiều người ta tới đây từ xa, from very far. You came here and you never realized in the United States we don't use heater at all. Unless we must. Qua đây nó ngờ cái chùa mình nó bần tiền với sợ cái máy sưởi không có xài luôn được nữa, lạnh ráng mà chịu, bệnh ráng mà chịu. And there, as a result, many of you catch a cold, những người bệnh cảm mạo, caught a flu, bị flu, and caught nasty coughs, ho. Tonight I walked in here, I heard so many people coughing all over the Buddha Hall. Tối nay nghe ta khó là ho sù. Okay, and from young people to old people, trẻ già không ai mà không có ho hết. And that's part of the suffering you must endure. Cái đó là cái khổ quý vị phải chịu. In the prior years, I was soft-hearted. Mấy năm trước thầy còn mềm yếu. I would prevent the contagion from person to person when you come to the Buddha Hall. Ở trước thầy không cho cái sự tiêm nhiễm khi mà quý vị vào Phật điện, không có được mấy cái bệnh không được truyền từ này qua người khác. This year, either I'm too busy or forgetful or maybe mean. I'm not sure which is the case. I decided not to intervene, meddle, and see you guys spread the disease from one person to the next. Năm này có thể tại vì thầy bận quá, hoặc là già lẩm cẩm, hoặc là lười, hoặc là đảng trí không có biết rõ là nhớ là cái gì nữa, mà năm này không có làm gì hết để cái vị nó tự động nó nhảy từ người này qua người khác. Okay. The typical Western person would say, "What kind of place is this?" And they would quit. They would leave. I'm not coming back to such a place anymore. Người mà bên Tây phương, ta nhìn cảnh giới, ta rất là khó chịu. Tôi nói trời ơi, cái chỗ gì mà kỳ cục quá, không nó cho bệnh truyền nhiễm, bệnh cảm mà tôi không bao giờ trở lại hết. Okay. It's part of your hardship, part of your tests to see if you get afflicted enough to quit. Đó những cái thử thách, càng ngày mình càng thử thách nó càng khó. It gets worse and worse. The more you come here, the tests become harder and harder. Càng ngày nó càng khó. Okay? So to see if you quit or not, quay tới quý vị có bỏ cuộc hay không bỏ cuộc. Whether you're willing to endure the pain and suffering or not, quý vị sẵn sàng nhận chịu cực cái khổ sở, cái khó khăn là không? Because that's what it takes. This chan chis, or what my master said somewhere else. He says, this is cụ cung. Đây là cái công phu của cái khổ. This is a practice of suffering. No other ways to put it. Không có cách nào khác mà giảng nghĩa cái này được. You want to become enlightened, you have to go to the cụ cung. You're not supposed to be comfortable. You're not supposed to be safe. Quý vị muốn đắc giác ngộ, quý vị phải chịu cực, chịu khổ. Quý vị không thể nào tu trong sự an toàn được. Is it clear? This is very Chinese. Please don't blame me. Blame the Chinese. I'm only imitating them. Thành mong quý vị đừng có hận thầy, mà cái này là lỗi của người Tàu.
Okay? I just enjoy it. It's so beautiful. Thấy nó hay vậy sao? It's so fantastic. The Chinese are proud of it, and they got to the point where they revere this process because it produced so many enlightened people in China already. Và bên Trung Hoa nó hơn người ta chỗ này là họ đào tạo biết bao nhiêu cái người giác ngộ qua cái phương pháp thiền thất này. Họ sùng bái cái phương pháp này dễ sợ. They revere this Dharma, by the way. This is one of the highest Dharma in a Chan school in China. Đây là một những pháp, đại pháp bên thiền tông của người Tàu. Only in China, no one else has this. Không có chỗ nào có nữa. Not in Vietnam, not in Korea, not anywhere else. Not even in India nowadays. Cái này hiện bây giờ không có chỗ nào có hết đó. Trước trước á, là chỉ bên Tàu có thôi. In China only. Okay. And my master brought it here. This is country. Ngài Tuyên Hóa đem cái pháp về cái xứ Mỹ này. All right. I can proudly declare that right now our Chan Chi is better than Chinese. Right now in China. Đến cái độ tại sao? You have to pay attention to the clues from the patriarchs. They brought it over here because this is the best place for this Dharma to be practiced. Cái lý do cái việc quan sát những cái tổ sư mà khi người ta đem dời cái pháp từ Ấn, so they brought it from India to China and then China to the US. Mấy tổ sư dòng chánh pháp mình đã đem cái pháp từ bên Ấn Độ qua Tàu, rồi bây giờ cảm thấy là cái xứ Mỹ là cái chỗ lý tưởng để tu cái pháp thiền thất này. The Chan Chi is one of the systematic technology, okay, to help produce enlightened people. Cái thiền thất là một cái pháp, cái phương pháp cực kỳ đặc biệt, rồi nó có thể đào tạo được cái người giác ngộ. That's why he said you need to practice this in order to get there. Okay, phải tu cái này mới tới đó được. It's nothing else is faster. Không có cái nào mà lẹ hơn cái này. Okay, that's why it's ideal for the Dharma ending age. Thành cái thời mạt pháp là pháp thiền thất, một cái đại pháp. Okay, and not surprisingly, if we're not careful, this Chan Chi Dharma will be tampered with and messed with so that it loses its efficiency. Thành ra nếu không cẩn thận đó, thì cái pháp thiền thất này sẽ bị người ta méo mó và khiến nó mất cái hiệu quả của nó đi. And I've seen it happen already. Thầy đã quan sát đã thấy đã xảy ra rồi. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Because they don't understand this Chan Chi technology. That's why they mess with it. They try to tamper with it. Tại vì những cái người mà thay đổi đó là những cái người mà không hiểu cái kỹ thuật của thiền thất này, thành họ mới dám đổi cái này. Okay? They temper it because they are afraid that the participants will complain about the hardship and the suffering. That's the main reason why they tamper with it. Và lý do chính mà những cái thời buổi này người ta cứ méo mó với cái pháp thiền thất này là tại vì người ta sợ những người tham gia ta than về cái cực, cái khổ, cái lạnh, the cold, and okay, and the flus, hoặc là cảm cúm. Is that clear? This is what we have here as a real treasure from a Chinese. And mình có, cái pháp mình có này là của người Tàu đem tới. And let's give credit where credit is due. Đây là cái công lao của người Tàu đem qua xứ Mỹ này. This is a treasure we need to really appreciate. Mình phải biết quý giá cái pháp này. And that is why no matter how busy we are, we still try to organize a Chan Chi at the end of every year. Thì mặc dù chúng tôi bận rộn chừng nào, nhất định phải bỏ thời giờ tổ chức cái thiền thất. And we make it harder, we try to make it harder and harder, càng ngày nó càng khó hơn một tí. Okay?
Any questions? I thought there's a question was raised earlier. No? It's been resolved? Yes. Why? I'm sorry. I mean it. I've been to Korea. I don't feel the Koreans have the same Chan Chi technology as we do. They do 100 days, but it's not quite the same as we do. Thầy xin lỗi người Trung, người Đà Hàn, thầy qua mấy cái thầy quan sát cái pháp 100 ngày của họ. Nó giống như thiền thất, thiệt ra không phải là thiền thất của mình. It's not the same at all. Okay, go ahead. Why must we do the Chan Chi to become enlightened? I thought there are several methods to become enlightened. There are many methods, but the Chan Chi is one of the systematic methods that you can go from zero to enlightenment from this Chan Chi alone. Tại sao hỏi là cái thiền thất là mình phải cần mới tu giác ngộ được? Thầy nói là có nhiều phương pháp để đắc giác ngộ, nhưng cái thiền thất là phương pháp mà lẻ nhất, mà thẳng nhất, mà quý vị đi từ bước đầu zero tới giác ngộ trong cái thiền thất này được. Within a Chan Chi, you're able to achieve that. Okay, and it's not false promises. Cái này không phải là nói thôi, but actually it's proven that the knowledge and technology is there, the technique is there, because by its process you see that the secret of knowing what it gets from zero to enlightenment is contained in a Chan Chi. Thành ra cái bí mật để biết mà từ đắc được cái giác ngộ trong cái thiền thất là nó có trong cái pháp thiền thất. Imagine you have that, then outside Chan Chi, you also have the same knowledge to apply in everything we do outside of the Chan Chi. Một khi quý vị biết cái bí mật của thiền thất rồi đó, thì ngoài thời gian thiền thất, quý vị vẫn có thể đắc giác ngộ như thường. Outside Chan Chi, I repeat, you can also become enlightened, albeit a little bit slower, because the secret is not so much. It's the secret is in understanding what it takes to become enlightened. Cái bí mật ở chỗ làm sao mà biết cái bí mật làm sao để mà đắc giác ngộ. Thì một khi cái hiểu bí mật đó rồi á, trong cái thiền thất nó lẻ nhất và nó rõ ràng nhất, thì ngoài thiền thất cái vị có thể áp dụng cái đó để mà trong tu hành mỗi ngày. You can apply the same knowledge in your daily lives. Meaning, once you understand the Chan Chi, okay, this is designed to enable everyone from all over, wherever you are, you can come here and participate. And one day you understand why we do certain ways, do this a certain ways. Thành nó khuyến khích tất cả mọi người có thể có quyền tới tham dự cái này, không cần biết cái vị từ đâu. Doesn't matter where you are, who you are, you can come participate and you will understand once you get there. Khi cái vị hiểu được rồi đó, then once you understand that, you can go back and you can continue to do that. Trở về cái vị tiếp tục làm. Or the people around here, the people in our temple, actually are applying this Chan technology outside of the Chan Chi. Như cái chùa chúng ta đó, thì mình hiểu cái bí mật, thành ra chúng tôi áp dụng cái phương pháp thiền thất này, luyện thiền thất này ngoài cái thiền thất. Because why? Because we need to support you in your practice as a Chan Chi. Thì chúng tôi phải ủng hộ quý vị cho quý vị thu thiền thất. So and we need to stay ahead of you. Chúng tôi phải đi trước quý vị. And therefore we apply it outside our Chan Chi. Chúng tôi áp dụng những cái phương pháp ở ngoài cái thiền thất để mà có thể tiếp tục chạy trước quý vị. We need to be ahead of you. Otherwise, we should come to your temples. Nếu không, once I realize that someone is ahead of me, let me tell you, I bring my whole temple over there and practice a Chan Chi. I will not organize Chan Chi anymore. Một khi mà thầy biết có chỗ nào mà thiền thất có lệ hơn chùa mình, thay vì mình tổ chức thiền thất, thầy đem cái chùa mình tới rồi tu thiền thất. Wouldn't you?
Huh? Wouldn't you like rather go to Korea and do the chanchi there? Or India? Or Europe, whatever? Huh? Please tell us. Mình cần biết chỗ nào mà có thiền thất mà hay hơn mình nhất định tới đó tu. Is there a deal? No? Okay. Question. Master, so for the people who are sick, do you have any tips for them on how to endure their extra suffering they have to endure over a person who's not sick over this chanty? For the people who are sick, what tips do we give them to endure the sickness? Những người bệnh, mình có những cái lời khuyên với những người bệnh không? Don't get sick. Thầy khuyên đừng có bệnh. It's too much suffering. Okay? You endure, you understand. Eventually, one day you understand. Quý vị nhẫn chịu, ngày đó quý vị sẽ hiểu. If you withdraw, if you quit, then you never understand. Quý vị bỏ cuộc, quý vị không bao giờ hiểu được. Mà quý vị nhẫn chịu thì có cơ hội trong tương lai sẽ hiểu được. If you endure, one day in the future you will get it. And you were not willing to endure, it remain a mystery to you. Nếu quý vị không dám nhẫn chịu cái khổ, cái bệnh, thì đây là trở thành một cái bí mật mà quý vị sẽ không bao giờ hiểu được. We will never tell you either. Okay? Unless you need to be trained, become a teacher. Okay, continue, please. 他们要是参加过这个禅期他们一定不会颠倒了一定不会净打妄想了。If we have participated in this chanchi before, we for sure would not be distorted. For sure, we would not have false thoughts all the time. Nếu trước đây chúng ta đã từng tu thiền thất thì chắc chắn đã không bị điên đảo, chắc chắn lúc nào cũng không có vọng tưởng. I assure you that my master would still be participating in this chanchi. Thì cam đoan quý vị rằng là Ngài Tiến Hóa đó, nếu có cơ hội, Ngài vẫn tu thiền thất như just like us. Okay? It's for all of us. Nó có lời như vậy. Even him will benefit he will benefit from this. Ngay cá nhân Ngài đó cũng có thể hưởng được cái lời này luôn. You realize that? Nhất định不会净生出一些个贪心来，也不会有嗔心，也不会有痴心来。For sure, one would not keep raising a mind of greed or of hatred or of stupidity. Chắc chắn quý vị đã không khởi tâm tham, tâm sân và tâm si. 也不会有这种贪财的心，也不会有好色的心，也不会有贪名的心。Also, we would not have this type of greed for wealth mind. Also, we will not have a lustful mind. Also, we will not have a greed for fame mind. Chúng ta cũng không có tâm tham tài, cũng không có tâm hiếu sắc và không có tâm tham danh vọng. 也不会有贪吃的心，也不会有贪睡的心。Also, we will not have a greed for food mind. Also, we will not have a greed for sleep mind. Chúng ta cũng không có tâm tham ăn, cũng không có tâm tham ngủ.
所以呀，你要参过禅，就没有这五欲。为什么呢？ So, if you have investigated Chan before, will not have these 5 desires. Why is that? Nếu trước đây quý vị đã từng tham thiền, quý vị sẽ không có ngũ dục. Tại sao vậy? 因为你有定力，你这有定力呀，把这五欲的境界就都可以变过来啊。 Because you have samadhi power. You have samadhi power here. Then you can transform all of these 5 desire states. Bởi vì quý vị có định lực. Quý vị có định lực thì có thể chuyển hóa được hết tất cả cảnh giới ngũ dục. 变了啊，不贪名，不贪财，不贪色，不贪吃，不贪睡，不贪了。 Turn to not greedy for fame, not greedy for wealth, not greedy for lust, not greedy for food, not greedy for sleep, not greedy at all. Trở thành không tham danh, không tham tài, không tham sắc, không tham ăn, không tham ngủ, không tham chút nào cả. 啊，你甚至于做梦都不会有这种欲念，不正当的欲念都没有的，梦里的清净，这是真正得到好处的。 Even when you dream, you will not have such desires. Not having improper desires is pure even in dreams. This is truly gaining the benefits. Ngay cả trong chiêm bao, quý vị cũng không có những loại dục niệm như vậy. Không có dục niệm bất chánh thì đó là mộng thanh tịnh. Đây chính là đạt được nhiều lợi ích thực sự. 所以说，俺们人呢，在这个明白的时候，你坐得住，就好像现在啊，外边有什么，这警戒来了，我不被这警戒转。 So, when we are clear, we can be our own master. It's like as if there is some external state. Như vậy khi chúng ta sáng suốt, chúng ta có thể làm chủ được mình. Ví dụ như khi bên ngoài có 10 cảnh giới ma. Now, this is something that bothered me when I learned from a Chinese. The Chinese talk like this. They said, you practice and you will be free from greed, from anger, from stupidity. Đây là cái mà thầy thấy lúc thầy học cái pháp ở bên người Tàu, thầy thấy khó chịu. Tại vì người ta nói hoài, all the literature, Chinese literature talk about this like this. Những cái kinh điển họ nói đều như vậy không? Talk about you can be free of greed and so forth. Mình không còn tham, không sân, không còn si nữa. And I find it to be confusing. Đối với thầy cái đó thầy không hiểu được. So that's why this is how the Chinese explain it. I personally explain it differently. Người Tàu thì giảng vậy. The Chinese say you practice in order to rise above greed, anger, stupidity. It cannot even arise. Thì người Tàu thì dạy cái pháp đó, người ta nói là mình tu thì mình đạt tới cái trình độ mà cái tham sân si không khởi lên được. That is correct. That is very, very true. Okay. But it's misleading. Điều nó hơi dễ bị hiểu lầm.
I prefer to explain it as to me, life is wonderful because you acquire the skills to face your problems. Đối với thầy, cuộc đời ấy, nó vi diệu, tại mình biết học cái phương pháp để mà đối phó với những cái vấn đề của mình. Okay, meaning that I would teach Chan, the advantage of practicing Chan as not that greed, anger, stupidity will never arise. Thầy không dạy là cái thiền là quý vị thiền để vì không bao giờ tham sân si nữa. That is true when you are in samadhi. Nó đúng nếu như quý vị nhập trong định. That's what the Chinese are saying. Người Tàu ta nói như vậy. When you're in samadhi, you have no greed, no anger, no stupidity. Người Tàu ta nói là nếu quý vị mấy cái thiền sư, mấy tổ sư người Tàu ta nói nếu quý vị nhập trong định thì quý vị không còn tham, không còn sân, không còn si nữa. Okay, but the majority of us are not in samadhi. Tại vì đại đa số chúng ta đâu có nhập định đâu. Is it true? Ask the parents, when you have your daughter, how can you stay in samadhi when she's hungry? When she needs milk? Những cái người quý vị mà có con cái đó, thì lúc mà con mình nó đói, lúc con mình nó bệnh, làm sao mình nhập định? How can you possibly enter samadhi when your son is sick? So, to me, the Chinese can teach themselves like that, but for me, in the modern times, I would explain it slightly differently. Đối với thầy, cái thời đại nguyên tử này, thì thầy giảng nó khác một tí. I put more emphasis on the fact that you practice meditation, you cultivate in order to develop samadhi power. Thầy giảng khác, thầy nói là cái vị tu đó để cái vị phát triển cái định lực. Thì cái định lực nó giúp cái vị đối phó với những cái thử thách trong cuộc đời vì nó một cách hay hơn. So with samadhi, now you have more tools to deal with the challenges in your life. For example, you've been driving for a long, long time and your back now hurts. Cái vị lái xe một lâu rồi, okay? You drive for 5-6 hours a day, 10 hours a day, your back's gonna feel it. Cái vị ngồi lái xe 5 tiếng, 6 tiếng một ngày, 10 tiếng đồng hồ một ngày, okay? Thì cái lưng nó sẽ đau, okay? And instead of getting some Salonpas or getting acupuncture from these needle people, thay vì lấy cái bằng dán hoặc là đi tới cái thầy châm cứu, go to chiropractor and they crack your ribs or whatever, and your vertebrae, tới thầy châm cứu hoặc là tới ông thầy mà bẻ xương cái gì. Okay, I would advise you to meditate. I used to do that. Lúc trước thầy như vậy. I remember I was at Long Beach Monastery. Hồi trước thầy ở chùa Long Beach. I had a driver's license class C. Hồi đó thầy có cái xe bằng lái xe truck. It's a truck driver's license, not a regular driver's, mind you girls. We manly driver's license class C. We drive trucks. Đàn ông chúng tôi lái xe cam nhung chứ đâu phải lái xe nhỏ nhỏ như cái vị đâu. And one time we were for a summer retreat. We drove from Long Beach to Seattle, Snow Mountain Monastery, one of the branch temples of Master YongHua up there. Thì một năm kia đó là lái xe mùa hè đi cắm trại từ Long Beach chạy tới cái Tuyết Sơn, đạo tràng của ngài Tiên Hóa ở trên Seattle đó. It's about I was the only person. We have a convoy of several cars and vans and so forth. I drove our 15-passenger van because I was the only person with that Class C driver's license.
thì có 7-8 chiếc xe lái đi. Thì thầy lái chiếc xe 15 chở 15 người. It turns out that I was such bad company. No one wanted to drive with me. What? It's not supposed to be funny. Shh. Hồi trước thầy xấu máu lắm, thành ra lái xe như vậy. Không ai muốn lái xe chung với thầy. No one wanted to be with me. So there I was driving a van with 12 children. Thầy lái chiếc xe 12 đứa con nít. I was the only adult, người lớn duy nhất. Okay? And no co-driver, không ai lái xe. And no one offered to help me out, by the way. Không ai thèm giúp thầy một tay nữa. That's how popular I was. Hồi đó người ta thương thầy đến độ như vậy đó. Okay? And so I drove by myself. Non-stop. Okay? They didn't give me money to check into hotel either. It's a 23-hour drive. Lái 23 tiếng đồng hồ. Mà hồi còn thương thầy bằng cách nữa là không cho một xu để mà ăn hoặc là ngủ tại hotel. No money to buy candy bars or a cup of coffee. Hồi xưa đó, unlike you have pocket money. Back then, I had no money at all in my pocket. Only a driver's license. Hồi đó chỉ có cái bằng lái xe thôi. Trong túi không có một xu nào hết. And they let me drive. And so I drove. And the kids are sleeping day and night. I was driving. I couldn't even stay awake. No, it's not true. They gave me money for gas, but they did not tell me that I could spend it to buy coffee. Okay. Thầy xin lỗi, thầy nhớ lộn. Hồi trước họ so tiền để thầy mua xăng thôi, mà không nói thầy có quyền dùng tiền đó mua cà phê uống. Okay. Besides, I was stupid. I thought that if I drink coffee outside of after noon, then I would not become enlightened. So anyway, so I drove for 23 hours straight. Okay, I was so tired, so sleepy. So by the time I got to Snow Mountain, I drove there, I got into the room, I passed out for 12 hours. Lúc mà thầy tới đó, sau lái 23 tiếng nữa liên tiếp rồi tới đó, vào cái tuyết sơn, vào cái phòng đó, là bất tỉnh nhân sự mấy tiếng đồng hồ luôn. Okay. What happened? What made me survive is that I was so tired, so sleepy. Cái mà thầy sống sót được là nhờ là lúc đó mệt dễ sợ, mà buồn ngủ dễ sợ lắm. Okay. My samadhi level was very low back then, and you have a bunch of 12 boys samadhi levels higher than me. They're all sleepy. They're sleeping day and night. So I was driving, and I couldn't even keep my eyes open. Mà hồi đó mấy đứa con nít định lực nó cao hơn thầy nhiều. Mới tu thao tụi nó mà. They were practicing 3 or 4 years ahead of me. So their samadhi level was higher than me. So nó tu 3-4 năm trước thầy, đương nhiên định lực nó cao hơn mình nhiều. Mà nó ngủ ngà, nó ngủ, they sleeping and they snoring and day and night, ngày đêm nó nghỉ, nó ngủ thôi. And ngày buồn ngủ dễ sợ. I was so sleepy. And I actually blacked out a few times on the freeway. Thì nhiều khi ngủ gật trên xa lộ luôn. Okay. And so the way I survived is that I would go into a gas station. Thì vào cái đổ xăng to put some gas, okay, to get some gas, and then the kids would go to the restroom. 12 of them would go to the restroom. Từ hồi đó mấy đứa con nít đó vào được cái trạm xăng một cái, nó thay nhau nó đi cầu tiêu, okay. So I had only that time I would cross my legs and recited the 4 Hands and Eyes. Hồi đó cái thời giờ duy nhất mà tu được á là xếp bằng lại, ngồi đến cái ghế lái xe đó mà tụng thủ nhạc 42 thủ nhạc. As soon as I'm done with one, I did the next set. Cứ làm quanh như vậy until the kids came back, and that reinvigorated me.
Nhờ như vậy đó, mà sung sức lại, mà lái tiếp cho tới cái trạm sau, rồi làm tiếp. And I did that the same thing at the next gas station. That's how I survived. Nhờ vậy mà sống sót được 23 tiếng đồng hồ, 23 hours straight, no help. And hững trạng, when he saw me, he said, "You drove by yourself?" He pretended not to know. Thằng Trường lúc đó là chơi xỏ thầy, nhìn cái mặt thầy nó, ủa, chủ đi có một mình thôi à. He said, "You drove by yourself?" Pretended he didn't even know. But anyway, so my point being that when you practice, you develop the skills to deal with your greed for sleep, okay? Greed for your hunger for food by practicing. And when you are that hungry, you're that sleepy, you practice, your concentration is incredible. Đó là những bài học mà thầy học. Okay? That's one of the earliest lessons I learned. Những bài học mà học sớm đó, lúc mà mình cực kỳ buồn ngủ, cực kỳ mệt, cực kỳ đói, cực kỳ khát, thì mình luyện công đó, nhập định lẹ dễ sợ. Nhờ nhập định này bỗng nhiên cái sức nó sung sức lại. That's by entering samadhi enabled me to survive for 23 hours at every single gas station stop. Okay, so you rise, your samadhi, and you enter it will help you rise above your greed for sleep, your greed for food, and so forth. Thì học bài học là mình lúc mà mình nhập cái định đó, mình sẽ vượt qua được cái lòng tham của ngủ, lòng tham của ăn, lòng tham này đó. You see? That's real. So that's why, personally, I feel the way the Chinese explain it a little bit misleading for us, for me personally. Đối với thầy, các người Tàu giảng là cái gì mà nhập định không tham sân si được thì nó hơi có thể bị hiểu lầm một tí. Mình tu để mình có cái khả năng để mình dùng những cái tài năng đó để mình đối phó với những cái tham sân si của mình. My explanation is that you practice chanchi, you practice meditation in order to develop the skills, the samadhi power to rise above, to be impervious to those greeds, those angers, and those stupidity fits you find yourself in. So instead of lying down and sleep, okay, when you're tired, meditate. Thì thay vì mà quý vị lúc mà mệt mỏi mà ngã lăn ra ngủ đó, thì quý vị có thể tự chọn lấy ngồi thiền, nó sẽ hết ngủ, hết tham ăn, hết tham. So when you're greedy, you can choose to indulge in your greed, or you can meditate to rise above it. That to me is the treasure in the Chan. Đối với thầy đó là cái kho tàng của thiền mình có. You are in control of your life. Mình tự chủ đấy. Okay? Questions? Master, I seem to get sick the next day after I tried sitting for 2 hours more or 3 hours. This happened twice already. It's usually when she works a lot harder than normal. She feels good on that day, but the following day she gets a headache and she can't think and she's sore. But it's not a cold. Is this normal? Tu xong 2-3 ngày, 2-3 tiếng đồng hồ xong tu ngon lành lắm. Xong ngày hôm sau khi mà ngừng lại thì bị nhức đầu, dễ bị bệnh. Okay. I don't know. And then if you're afraid, then you shouldn't be practicing. Nếu quý vị sợ thì đừng có tu nữa. The test sometimes comes during and after.
Nhiều cái thử thách, nhiều khi nó thử thách or before, nhiều khi thử thách trước khi quý vị tới, hoặc trong lúc quý vị ở đây, hoặc sau khi quý vị tu. Alright? Tests come at any time. Hardship comes at any time. Continue. Another question? Master, when you were driving, why did you recite the hands and eyes but not the Shurangama mantra? Tại sao thầy lúc mà lái xe lại tụng cái thủ nhã mà không tụng cái chú Lăng Nghiêm? I was able to receive transmission after a year of asking for transmission, and no one would give it to me. Thầy xin được thọ thủ nhãn, 42 thủ nhãn ở Vàng Bạc Thành mà không ai thèm cho thầy. No one deemed I was worthy enough to transmit it to me. Thì không ai nghĩ thầy xứng đáng để dạy cái thủ nhãn ở Vàng Bạc Thành. And so I went to Long Beach Monastery where they trained the kids on the 42 hands and eyes. Rồi tới cái chùa Long Beach, cái chỗ đó là cái chỗ họ huấn luyện mấy thằng nhỏ đó, mấy thằng Sami đó là về cái pháp thủ nhãn. And so I was allowed a lateral transmission because I had to supervise my group of practitioners, so I need to know what they're doing. Thành lúc đó tới đó thì thầy được truyền cái pháp mà thủ nhãn, là tại vì thầy phải cần canh chừng mấy đứa nhỏ nó tu thủ nhãn, thầy phải được truyền cái đó. So if I weren't supposed to supervise them, I would have not been worthy to receive it either. Mà nếu mà thầy không có the heaters are here. Mà thầy không có canh chừng mấy thằng nhỏ thì thầy không được truyền nữa luôn nè. So for me to receive transmission of the hands and eyes is a real ordeal. And đối với thầy thọ được cái thủ nhãn mà cuối cùng thọ được thủ nhãn là một cái chuyện nó khó khăn dễ sợ. That's why I treasure the 42 hands and eyes. Tại đó thầy quý cái thủ nhãn dễ sợ. Okay. And number two, the Hấn Tràng and all the Samis were making fun of me. Hồi đó là Hân Trường, mấy cái chùa đó, they were practicing it for years before I did. Tụi nó tu là mấy năm trước khi thầy tu rồi. So I was a laggard, and thầy là cuối cùng, and therefore I was more or less trying to catch up with them. Thầy thành ra thầy lúc đó là một phần là quý. So one side I value the chance to practice, and number two I'm trying to catch up with them. Và thứ nhất là thầy quý cái cơ hội để mà tu, thứ nhì là thầy muốn tụng nhiều hơn để mà rượt cái tụi nó. Okay, so that one day I will surpass them. Đến ngày đó thầy có mặt tụi nó hết. Okay, I'm very competitive. It's a hands and eyes school, temple, so I intend to beat them. Thành cái chùa đó, chùa tu thủ nhãn, thầy chủ trương là thầy sẽ vượt qua tụi nó. Okay, this is my competitive nature. Bản tính thầy như vậy đó. Okay, I knew I was better than them. The Shranga mantra already. Cái Lăng Nghiêm mà thầy không sợ đó, thầy thua thủ nhãn. I was inferior to them. That's why. Okay. Anything else? Continue, please. 这是我在明白的时候，能明白的时候不被境界转。 We should not be turned by the state. This is when we are clear. We would not be turned by state when we are clear. That was a little harder. Không bị cảnh giới chuyển thì là mình minh bạch sáng suốt.
Nếu minh bạch sáng suốt thì không bị cảnh giới chuyển. No, we understand clearly. 明白 is what he's referring to. Is not being clear, but to understand clearly. I don't understand Chinese that well, but I understand the context of what he's talking about. My language skills is not as advanced as you, but I understand the context of Chan he's referring to. Cái dịch tiếng Anh trật. Thật giờ thầy không biết tiếng Tàu giỏi, nhưng để thầy hiểu cái ý nghĩa của cái phần thiền, cái pháp thiền ở chỗ này. Go ahead, Vietnamese. To the Vietnamese, they translated from a Chinese exactly without English. That's why if you read the Vietnamese, it's okay. I would add between parentheses, hiểu, understand. I would add so that the Vietnamese will be clearer, because I don't think the Vietnamese, when I read the minh bạch sáng suốt, will understand. It's about understanding. Okay, that's what I would do to help them comprehend the Chan Dharma. Tiếng Việt thì thầy đã thêm chữ hiểu nữa, tại đây cái chỗ đang giảng về cái pháp thiền của cái Đại Thừa mình, thì trong này nó dùng chữ minh bạch sáng suốt, thiệt ra là nó cần thêm chữ hiểu thì cái ý nghĩa nó rõ ràng hơn nhiều, cái pháp thiền ở chỗ này. Continue. It's okay, don't need to change it. They don't catch it. It's their problem. 当你糊涂的时候啊，又很容易被警戒着，就是你无明啊现前的时候。When you are confused, then it's very easy to be turned by the states. This is when your ignorance appears. Khi quý vị hồ đồ thì rất dễ bị cảnh chuyển. Đó là khi vô minh xuất hiện. Yes, question. Green. Is there another mic that you can use? Okay. Yeah. In the past lecture, you mentioned that moving the ignorance is not as coarse as uchi, the stupidity. The ignorance is something that we don't understand yet because it's bodhisattva's state. Mm-hmm. But then, so I thought I'm confused that he didn't use the word uchi in this case. He's Chinese. Okay. That's why. You caught him, yes. You're correct. But the question is why does he use wuming, ignorance, of someone who's confused? Cái câu hỏi là tại sao mà hồ đồ là hồ đồ là ngài, cái người mà bị hồ đồ ngài giảng lấy cảnh giới là cái là vì cái vô minh nó xuất hiện ra. Thầy nói là tại vì người Tàu tôi nói văn chương như vậy nè. The Chinese like to speak in a flowery and literary way like that. Okay, unlike us nowadays, we are a lot more precise. Okay, thì cái người Tàu ta nói nhiều cái cách nói nó văn chương dễ sợ đó. Cái ý nghĩa ngài chỗ này thiệt ra đã nói về cái ngu si chứ không phải là vô minh. What he meant here is actually stupidity.
or ignorance. But he decided to drop stupidity. If you want to be accurate, I would say this is when your stupidity or ignorance appears. But then he says, I'm Chinese. The Chinese, we very literary, we say things, and of course we understand each other. Only Chinese understand each other. Người Tàu ta nghĩ khác, ta nói là cái này đúng ra phải nói là cái này là lúc mà cái ngu si hoặc là vô minh cái vị này là hiện ra, thì người Tàu nói ông sư Tàu này ông nói là thôi chỉ dùng bỏ cái chữ vô minh, bỏ chữ ngu si, đều dùng chữ vô minh là đủ rồi. Cái ý nghĩa là như vậy thôi. Thành câu này đúng. Okay, continue. 你糊涂的时候不被警戒转，就是不糊涂了。 To be not turned by the states when confused is being not confused. Hồ đồ mà không bị cảnh giới chuyển thì không phải là hồ đồ. Red. The previous slide. Previous slide, please. Oh, yeah. So in English it says be turned by the states. When I was doing the Korean translation, I'm not familiar with the Chinese characters about the change. The choice. Yeah. What does it mean by turned by? Is it just meaning that we are not moved? That's a good question. I'm glad there are a lot of Chinese tonight. Is it different from moved? Turned and moved is a different thing? Ask the Chinese. She's not really Chinese. Câu hỏi là cái chuyển này là nghĩa là gì? Thì may quá, hỏi về cái ngôn ngữ người Tàu. Tối nay có nhiều người Tàu dễ sợ lắm. Okay, Chinese online. Give Chinese online a chance first. Juan means moved. Juan means moved. Who said so? Tian. This Chinese person? 天果. It sounds Chinese, but can we verify she's Chinese? Which part of China is this? In a Wei Mountain Temple, we're very precise. We validate everyone. Thế hỏi cái nào là chuyển là bị động, thì ta nói là động cái người Tàu này, người Tàu xứ nào, thiệt sự người Tàu là Tàu xứ nào? Is it American Chinese or Chinese or Taiwanese Chinese or what is it exactly? We need to know exactly. Thì nói phải chính xác, nói tôi biết người Tàu loại gì. Tàu chợ lớn, Tàu Tàu Chiều Châu. Okay? Well, the rest, while the internet is responding, how about Chinese and Shanghai Chinese and Taiwanese Chinese? Please tell us your opinion. What does Chuan mean? There. Anyone? Huh? So I translated Zhuan to turn, because to me it's when a state appears, whatever state I'm at the time, I would follow the state that comes to me. So to me, that's a turn. This is Shanghai Chinese. Đây là người Thượng Hải. Ta nói là khi mà tôi ngồi đó mà tôi thiền, thì nó tới nó chuyển tôi, có nghĩa là tôi từ cái chỗ tôi ngồi tôi chạy theo nó. Okay. Any other Chinese would like to express their Chinese opinion? Blue. This is your chance to contribute your Chinese technology. Well, I feel if it's moved, it should be not moved, 不动. If it's drawn, it should be turned. That's my. So it's the turn. differences. Yeah. So what does turn mean? That's the question. What does turn mean? Turn by the states. You're changing directions.
Change direction. 转 is changing This is directions. Taiwanese. We cannot call them Chinese. They get real offended. Đây là người Đài Loan chứ không phải người Tàu. Nó kêu người Đài Loan người Tàu, ta giận dễ sợ lắm. Okay, next. Anyone? Chinese. What does chuan mean in Chinese? OK, Master， 那转在我的理解当中是，执着被这个境界给影响，然后动摇自己的定力，然后执着在这个境界里面，执着在这一个就是愚痴的境界里面。Which part of China is this now? Any more input? Green. Oh, she's not Chinese. That's illegal. Okay, now we go to Korea. Yeah. 바뀐 현전이 전이 바뀐다는 뜻으로 저는 생각하지 않고 현전은 바로 앞에 나타난다는 무명이 바로 앞에 나타난다는 그런 뜻으로 생각이 됩니다. 그러니까 앞전자지 바뀔 전자는 아니거든요. 네. 현전 얘기예요. What's going on? Sort it out. I Korean think she people. misunderstood. Huh? I think she misunderstood which character that we are discussing. Chuan. She was referring to the wrong characters. Okay. They're still Does she want to discussing. comment on the right character then? We give him a chance. We want to hear from the non-Chinese Korean. She was looking at the different character. Okay. So, okay. I think you're all correct. Yeah. To be polite. Thầy nghĩ ai cũng đúng hết á. Giờ thầy bắt đầu phải lịch sự hơn đi, phải không Quả Ngân? Thôi phật lòng người ta thân tới chùa mình nó vắng buồn lắm. So please do come back. Chuan here has two connotations. Cái chuyện này là nó có hai cái ý nghĩa của nó. Imagine yourself driving a car. Imagine yourself driving a car, okay, and you turn because you're changing directions, aren't you? Tại lúc mình lái xe đó, mình bẻ tay lái đó, mình quẹo. Cái chuyển là cái quẹo đó. Okay. The turn here is changing directions, right? This is for those you who can drive. Cô Quả Ngân, except for Go Yin who doesn't drive, she only drives straight. Cô Quả Ngân chỉ biết lái thẳng thôi, nên lái xe. Okay, that's why no one lets her drive. Thành không ai cho cô lái gì hết đó. Thường lái xe đó là mình bẻ tay lái mình quẹo mà. So turn here is actually turning directions. Sao? Give her a microphone. She says she doesn't drive. She only points in the direction she wants to go. Thì chỉ hướng nè. Okay. So you turn directions. You go, instead of going where you're supposed to go, you change directions. Is that clear? It really bothered me too. I'm glad someone asked this Chuan character here, because when I first started, I hated it. Thành thầy cái này là có ý nghĩa lắm mà tại vì người ta dám hỏi những câu như vậy. Lúc mà thầy tu đó, thầy nghe cái lời ngài tiếng Hóa mà tiếng Tàu nó là Chuan, thầy khó chịu dễ sợ đó. And then they translate into a turn. It really bothered me as well.
Okay, I had no idea what they meant. Hồi đó không hiểu ý nghĩa tại sao nó chuyển. Okay, and I asked people couldn't tell me either. They said, "It's Chuan. What are you asking? What do you ask? Isn't it clear?" Hỏi thế, ủa, tôi chuyển thôi, tôi hỏi vô duyên lãng xẹt, nó rõ ràng nhưng còn hỏi gì nữa. Okay, so you change direction instead of going towards the samadhi or the enlightenment. You change your direction, so you're going the wrong way. Okay, thành chứ ta đáng lý mình phải đi thẳng tới cái đường, cái định lực mình, tới cái giác ngộ của mình, thì mình đổi hướng, mình đi lạc hướng, đi trật đường này. That's meaning a sense of misdirection. You go off the wrong direction. Đi trật hướng này. Is that clear? That's Chuan. This is the first idea, Chuan. Okay? So rồi còn cái nghĩa thứ nhì là chuyển là đổi ý. Cái nó còn nguy hiểm hơn nữa. The second connotation is much more dangerous. Is that the Chuan here has a sense of you change your mind. Okay? It's no longer physical, but your mind says, okay, going there is no longer important. This way is more important. That's a very, very damaging. Thành ra cái chuyện, cái ý này nó còn tai hại hơn nhiều. Cái ý mình your mind is set on going straight to enlightenment. Cái tâm mình là muốn đi thẳng tới cái giác ngộ, right? That's why we meditate. The only one goal when we meditate is go straight to enlightenment. No beating around the bush, no zigzagging. Mình thiền là mình muốn đi thẳng tới cái giác ngộ luôn, không có quanh co, không có đi qua đi lại, đúng không? Whereas this Chuan here is your mind is no longer aimed at enlightenment. Your mind is now distracted away from enlightenment. Và cái chuyển này, cái tai hại, ý nghĩa là nó tai hại hơn nữa. Cái chữ chuyển này là khi cái tâm quý vị nó không còn chú trọng cái định hướng về cái giác ngộ, mà bỗng nhiên tâm nó bị chuyển qua, bị đổi hướng qua cái gì nó quan trọng hơn là giác ngộ. Dễ sợ không? Cái đó nguy hiểm dễ sợ. That's extremely damaging. You lost your sense of priority. You're distracted. Okay? Instead of becoming enlightened, you say, okay, let's go build a temple and save people. Sounds familiar? Huh? Thay vì mình phải đắc đạo cái đã, mình nói thôi, mình đi xây chùa để cứu người, cứu đời cái đã. Sound familiar, you monks and nuns? Huh? That's wait for enlightenment. Let's save people first. Huh? Let's save our mother first, or save our father first. Huh? Thay vì mình giác ngộ, mình lo cứu người ta đã, xây chùa. Huh? Buy some stocks so that we make money and build a temple and save more people. Mình lo đúng rồi, mình mua cổ phần để mà nó tăng giá để mình có tiền mình xây chùa. Huh? It's very damaging. That those your priority, you lose your sense of priority. Thành cái tâm của quý vị đó mất cái quan trọng, mất cái chí khí đi. Thành cái chuyện nó tai hại dễ sợ. This Chuan here is extremely damaging. And that's what happens when we revolve in the wheel. Đó là cái chuyện xảy ra khi chúng ta lưu lạc trong vòng luân hồi này. We always constantly turn by one state after another. Thành lúc mình đi luân hồi này, mình chưa muốn bị chuyển từ chỗ này hướng này qua hướng khác. That's why after a while we totally hữu thủ. Sau một thời gian mình hoàn toàn hồ đồ, nó lạc hướng tùm lum la hết. Can you get it? Isn't it beautiful?
The Chinese is very graphic. You know, you chuan, and then you chuan, and you chuan, you chuan. After a while, you completely hú thủ. Thì người Tàu nó mô tả hay dễ sợ cái việc nó chuyển này nè, chuyển qua, chuyển phải, chuyển trái, rồi cô khoảng ngừng cô chỉ tay phải, tay trái, chỉ trên, chỉ dưới, rồi xong cuối cùng hồ đồ, hoàn toàn hồ đồ hết, không biết đường nào đi nữa luôn. Completely lost track of where you want to go. Okay? Sounds good? Good questions, everyone. Thank you. Good night. Next time, 80, huh? 81, whatever. All right.